Quy trình thủy trị liệu, ngâm thuốc bộ phận. Sau khi xác định số lượng người bệnh trong ngày, cán bộ phụ trách tiến hành cân và chuẩn bị thuốc theo đúng bài thuốc đã được quy định cho phương pháp thủy trị liệu, ngâm thuốc bộ phận. Thuốc được cho vào nồi, thêm lượng nước phù hợp với số lượng người bệnh, rồi đun sôi trong khoảng thời gian từ 2 đến 4 tiếng, nhằm đảm bảo các dược chất được chiết xuất đầy đủ, phục vụ quá trình điều trị. Sau khi thuốc được chiết xuất đầy đủ, tắt nồi và để thuốc nguội xuống khoảng 40 độ C. Tiếp đó, cho thuốc vào máy ngâm thuốc và tiến hành thực hiện thủy trị liệu cho người bệnh. Hướng dẫn người bệnh ngồi vào đúng tư thế, ngâm bộ phận cần điều trị theo chỉ định, đồng thời theo dõi nhiệt độ và tình trạng của người bệnh trong suốt quá trình thực hiện dịch vụ để đảm bảo an toàn và đạt hiệu quả điều trị.